Ở video trước, bạn đã thấy thuật toán tìm kiếm beam cơ bản. Trong video này, bạn sẽ tìm hiểu một vài thay đổi nhỏ giúp nó hoạt động tốt hơn nữa. Chuẩn hóa độ dài là một thay đổi nhỏ đối với thuật toán tìm kiếm beam, có thể giúp bạn đạt được kết quả tốt hơn nhiều. Đây là nó. Chúng ta đã nói về tìm kiếm beam như là tối đa hóa xác suất này. Và tích số này ở đây chỉ thể hiện quan sát rằng P của Y1 lên đến y thê y cho x có thể được biểu thị là P của Y1 cho x nhân với P của Y2 cho x, và Y1 nhân chấm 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 lên đến tôi đoán P của y thê y cho x, và Y1 lên đến y thê y trừ 1. Nhưng có lẽ ký hiệu này có vẻ đáng sợ và khó hiểu hơn mức cần thiết. Nhưng đây là xác suất đó, tích của các xác suất mà bạn đã thấy trước đó. Bây giờ, nếu bạn đang triển khai những điều này, những xác suất này đều là các số nhỏ hơn 1. Trên thực tế, thường thì chúng nhỏ hơn 1 rất nhiều. Và nhân rất nhiều số nhỏ hơn, 1 sẽ dẫn đến một số cực kỳ nhỏ, có thể dẫn đến tràn số xuống. Nghĩa là nó quá nhỏ so với biểu diễn phần dấu phẩy động trong máy tính của bạn để lưu trữ chính xác. Vì vậy, trong thực tế, thay vì tối đa hóa tích số này, chúng ta sẽ lấy logarit. Và nếu bạn chèn logarit vào đó, thì logarit của một tích số trở thành tổng của một logarit, và tối đa hóa tổng các xác suất logarit này sẽ cho bạn kết quả tương tự về việc chọn câu Y có khả năng xảy ra nhất. Vì vậy, bằng cách lấy logarit, bạn có được một thuật toán ổn định hơn về mặt số học, ít bị lỗi làm tròn hơn. Lỗi làm tròn số hoặc thực sự là tràn số xuống. Và vì hàm logarit, đây là hàm logarit, là một hàm tăng đơn điệu nghiêm ngặt, chúng ta biết rằng tối đa hóa logarit P của Y cho x sẽ cho bạn kết quả tương tự như tối đa hóa P của Y cho x. Như trong cùng một giá trị của Y tối đa hóa điều này cũng sẽ tối đa hóa điều đó. Vì vậy, trong hầu hết các triển khai, bạn theo dõi tổng các logarit của xác suất thay vì tích của các xác suất. Bây giờ, có một thay đổi khác đối với hàm mục tiêu này giúp thuật toán dịch máy hoạt động tốt hơn nữa. Đó là nếu bạn tham khảo mục tiêu ban đầu này ở trên. Nếu bạn có một câu rất dài, xác suất của câu đó sẽ thấp vì bạn đang nhân rất nhiều số hạng ở đây, rất nhiều số nhỏ hơn 1 để ước tính xác suất của câu đó. Và vì vậy, nếu bạn nhân rất nhiều số nhỏ hơn 1 lại với nhau, bạn thường có xu hướng kết thúc với một xác suất nhỏ hơn. Và vì vậy, hàm mục tiêu này có một hiệu ứng không mong muốn là nó có thể có xu hướng không tự nhiên ưu tiên các bản dịch rất ngắn, có xu hướng ưu tiên các đầu ra rất ngắn. Bởi vì xác suất của một câu ngắn được xác định chỉ bằng cách nhân ít số này nhỏ hơn 1 hơn. Và vì vậy, tích số sẽ không nhỏ bằng. Và nhân tiện, điều tương tự cũng đúng với điều này. Logarit của một xác suất luôn nhỏ hơn hoặc bằng 1. Bạn thực sự đang ở trong phạm vi logarit này. Vì vậy, bạn càng cộng nhiều số hạng lại với nhau, thứ này càng trở nên âm hơn. Vì vậy, có một thay đổi khác đối với thuật toán giúp nó hoạt động tốt hơn. Đó là thay vì sử dụng điều này là mục tiêu bạn đang cố gắng tối đa hóa, một điều bạn có thể làm là chuẩn hóa điều này theo số lượng từ trong bản dịch của bạn. Và điều này lấy trung bình của logarit của xác suất của mỗi từ. Và điều này làm giảm đáng kể hình phạt cho việc xuất ra các bản dịch dài hơn. Và trong thực tế, như một kinh nghiệm, thay vì chia cho ti theo số lượng từ trong câu đầu ra, đôi khi bạn sử dụng phương pháp nhẹ nhàng hơn, trong đó bạn có ti mũ alpha, trong đó có thể alpha bằng 0,7. Vì vậy, nếu alpha bằng 1, thì bạn đang chuẩn hóa hoàn toàn theo độ dài. Nếu alpha bằng 0, thì tốt ti mũ 0 sẽ là 1.
thì bạn hoàn toàn không chuẩn hóa. Và điều này là ở đâu đó giữa chuẩn hóa đầy đủ và không chuẩn hóa. Alpha là một tham số khác hoặc siêu tham số của thuật toán mà bạn có thể điều chỉnh để cố gắng đạt được kết quả tốt nhất. Và tôi phải thừa nhận, sử dụng alpha theo cách này, đây là một kinh nghiệm hoặc đây là một mẹo. Không có lý do lý thuyết tuyệt vời nào cho việc đó, nhưng mọi người đã thấy điều này hoạt động tốt. Mọi người đã thấy nó đáng giá trong thực tế, vì vậy nhiều nhóm sẽ làm điều này. Và bạn có thể thử các giá trị alpha khác nhau và xem giá trị nào cho bạn kết quả tốt nhất. Vì vậy, để tóm tắt cách bạn chạy tìm kiếm BEAM, khi bạn chạy tìm kiếm BEAM, bạn sẽ thấy rất nhiều câu có độ dài bằng 1, mất các câu có độ dài bằng 2, mất các câu có độ dài bằng 3, v.v. Và có lẽ bạn chạy tìm kiếm BEAM trong 30 bước. Bạn sẽ xem xét các câu đầu ra có độ dài tối đa 30, giả sử vậy. Và với BWF là 3, bạn sẽ theo dõi 3 khả năng hàng đầu cho mỗi độ dài câu có thể này, 1, 2, 3, 4 v.v. lên đến 30. Sau đó, bạn sẽ xem xét tất cả các câu đầu ra và chấm điểm chúng so với điểm số này. Và vì vậy, bạn có thể lấy các câu hàng đầu của mình và chỉ cần tính toán hàm mục tiêu này trên các câu mà bạn đã thấy thông qua quá trình tìm kiếm BEAM. Và sau đó, cuối cùng, trong số tất cả các câu này mà bạn đánh giá theo cách này, bạn sẽ chọn câu đạt được giá trị cao nhất trên mục tiêu xác suất logarit chuẩn hóa này. Đôi khi nó được gọi là mục tiêu khả năng hợp lý logarit chuẩn hóa, và sau đó đó sẽ là bản dịch cuối cùng bạn xuất ra. Vì vậy, đó là cách bạn triển khai tìm kiếm BEAM, và bạn sẽ tự mình chơi điều này trong bài tập lập trình tuần này. Cuối cùng, một vài chi tiết triển khai. Làm cách nào để bạn chọn độ rộng BEAM B? Vì vậy, đây là những ưu và nhược điểm của việc đặt B rất lớn so với rất nhỏ. Nếu độ rộng BEAM rất lớn, thì bạn xem xét rất nhiều khả năng. Và vì vậy, bạn có xu hướng nhận được kết quả tốt hơn, vì bạn đang xem xét rất nhiều tùy chọn khác nhau, nhưng nó sẽ chậm hơn. Và yêu cầu bộ nhớ cũng sẽ tăng lên. Nó cũng sẽ chậm hơn về mặt tính toán. Trong khi nếu bạn sử dụng độ rộng BEAM rất nhỏ, thì bạn sẽ nhận được kết quả tệ hơn vì bạn chỉ giữ ít khả năng trong đầu. Khi thuật toán đang chạy, nhưng bạn nhận được kết quả nhanh hơn và yêu cầu bộ nhớ cũng sẽ thấp hơn. Vì vậy, trong video trước, chúng tôi đã sử dụng trong ví dụ đang chạy của mình độ rộng BEAM là 3, vì vậy chúng tôi đang giữ 3 khả năng trong đầu. Trong thực tế, đó là về phía nhỏ. Trong các hệ thống sản xuất, không có gì lạ khi thấy độ rộng BEAM có thể vào khoảng 10. Và tôi nghĩ độ rộng BEAM là 100 sẽ được coi là rất lớn đối với một hệ thống sản xuất, tùy thuộc vào ứng dụng. Nhưng đối với các hệ thống nghiên cứu, nơi mọi người muốn tận dụng tối đa từng giọt hiệu suất cuối cùng để xuất bản một bài báo với kết quả tốt nhất có thể, không có gì lạ khi thấy mọi người sử dụng độ rộng BEAM là 1.000 hoặc 3.000. Nhưng điều này phụ thuộc rất nhiều vào ứng dụng cũng như miền. Vì vậy, tôi sẽ nói hãy thử nhiều giá trị B khác nhau và xem điều gì phù hợp với ứng dụng của bạn. Nhưng khi B trở nên rất lớn, thường có sự giảm lợi nhuận. Vì vậy, đối với nhiều ứng dụng, tôi hy vọng sẽ thấy mức tăng trưởng lớn khi bạn chuyển từ B di chuyển của 1, về cơ bản là tìm kiếm tham lam, sang 3, có thể là 10. Nhưng lợi ích khi bạn chuyển từ 1.000 đến 3.000 trong B có thể không lớn bằng. Và đối với những bạn có thể đã tham gia rất nhiều khóa học khoa học máy tính trước đây, nếu bạn quen thuộc với các thuật toán tìm kiếm khoa học máy tính như tìm kiếm BFS, BLEFA hoặc tìm kiếm DFS, DEFA, cách nghĩ về tìm kiếm BEAM là không giống như các thuật toán khác mà bạn có thể đã học trong khóa học thuật toán khoa học máy tính. Và đừng lo lắng nếu bạn chưa từng nghe nói về các thuật toán này. Nhưng nếu bạn đã nghe nói về tìm kiếm theo chiều rộng trước hoặc tìm kiếm theo chiều sâu trước, thì không giống như các thuật toán đó. Vốn là các thuật toán tìm kiếm chính xác. Tìm kiếm BEAM chạy nhanh hơn nhiều, nhưng không đảm bảo tìm thấy giá trị tối đa chính xác cho argmax này mà bạn muốn tìm. Nếu bạn chưa nghe nói về tìm kiếm theo chiều rộng trước hoặc tìm kiếm theo chiều sâu trước, đừng lo lắng về điều đó. Nó không quan trọng cho mục đích của chúng ta. Nhưng nếu bạn đã có, thì đây là cách tìm kiếm BEAM liên quan đến các thuật toán đó. Vì vậy, đó là tất cả về tìm kiếm BEAM.
Một thuật toán được sử dụng rộng rãi trong nhiều hệ thống sản xuất hoặc trong nhiều hệ thống thương mại. Bây giờ trong khóa học thứ 3, trong chuỗi các khóa học về học sâu này, chúng ta đã nói rất nhiều về phân tích lỗi. Hóa ra một trong những công cụ hữu ích nhất mà tôi tìm thấy là có thể thực hiện phân tích lỗi trên tìm kiếm BIM. Vì vậy, đôi khi bạn tự hỏi, tôi có nên tăng độ rộng BIM của mình không? Độ rộng BIM của tôi có hoạt động đủ tốt không? Và có một số điều đơn giản bạn có thể tính toán để cung cấp cho bạn hướng dẫn về việc bạn có cần nỗ lực cải thiện thuật toán tìm kiếm của mình hay không. Hãy nói về điều đó trong video tiếp theo.